Được, đang đánh coi. Đang đánh trống rồi đang. Giỏi quá. One more, tiếp tục, continue, đang đánh tiếp rồi. Hay quá. Giỏi quá. Con nói đi, con đánh trống cho ông bà ngoại, nói đi. Đang nói đi. Giỏi, đánh ơi, đánh cho bà ngoại coi. Đăng, đăng đánh bài coi. Đăng ơi.